Chiều ngày 20 tháng 11, đám cưới cặp đôi Phương Lan, Phan Đạt quy tụ nhiều nghệ sĩ V-biz góp mặt. Hàng loạt sao Việt đã đổ bộ tiệc cưới của cặp đôi như Trấn Thành, Thu Trang, Lan Ngọc, Puka, Jin Tuấn Kiệt, Hà Như, Lý Nhã Kỳ, Anh Đức, Lê Dương Bảo Lâm, S, T Sơn Thạch, Song Luân, Trương Quỳnh Anh, Hoa hậu Tiểu Vi, Hoa hậu Khánh Vân. Dàn sao đều diện trang phục theo đúng dress code pair đen, trắng mà nhân vật chính yêu cầu. Trong ngày trọng đại, cô dâu Phương Lan diện váy cưới khoe vai trần khoe nhan sắc kiểu diễm. Chú rể Phan Đạt mặc siêu trắng vải bao, cực phong độ. Cặp đôi nhà bà nữ nắm chặt tay nhau không rời, hạnh phúc khi có nhiều đồng nghiệp đến chúc mừng. Phương Lan và Phan Đạt đã bên nhau 5 năm. Cặp đôi đã tính đến chuyện kết hôn vào năm 2020 nhưng do ảnh hưởng của dịch bệnh nên đã tạm hoãn. Ngày 18 tháng 11, Phương Lan và Phan Đạt làm lễ ăn hỏi tại nhà riêng ở thành phố Hồ Chí Minh trước khi tổ chức tiệc cưới vào hôm nay. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Đừng quên đăng ký kênh Kim Việt để cập nhật tin tức nóng hổi mỗi ngày.